Chào mọi người với chương trình học tarot cùng với Donoto. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ nghiên cứu đến 14 lá bài nguyên tố gậy, nguyên tố lửa, cũng như tượng trưng biểu tượng của nó đó là cây gậy. Ý nghĩa của các lá bài nguyên tố lửa nó tượng trưng cho những cái công việc này, tượng trưng cho mong muốn này, tượng trưng cho những cái mục tiêu, nó tượng trưng cho những cái động lực bên trong, thôi thúc bên ngoài. Nó giống như một ngọn lửa đang phừng cháy, phừng. Đó thì ý nghĩa của 14 lá bài này nó sẽ có những cái hình ảnh được tượng trưng trong điều đó. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với 14 lá bài nguyên tố lửa với ý nghĩa nhanh, hiểu sâu các lá bài một cách cụ thể. Và đầu tiên chúng ta sẽ đến với lá bài số 1 là một gậy. Một gậy, bạn có thể nhìn thấy hình ảnh đó là một cây gậy được đưa ra từ đám mây. Có rất nhiều bộ bài nó sẽ có những hình ảnh khác, nó cũng sẽ gọi là gần giống với hình ảnh của một gậy của bộ bài này. Đó là một cái gì đó mới, sơ khai, được đưa ra một cách rất to, rõ ràng, cụ thể. Đó, bạn có thể nhìn thấy cái đám mây và bàn tay này, nó đều là những cái gọi là cái được đưa ra và nó rõ. Và cây gậy nó hiện lên rất to. Nó thể hiện điều gì? Bản chất nó là một cái sự khởi đầu, một nguồn năng lượng mới, một khởi đầu đang được đưa ra. Đó, ý nghĩa của lá bài nó thể hiện thiên về cái sự bùng nổ năng lượng, một ý tưởng mới, một công việc mới, một cái gì đó rất tiềm năng thôi thúc bạn hành động một cách mãnh liệt, thì đó chính là một gậy. Đó đấy. Và đôi khi mọi người hoặc khách hàng hoặc mọi người rơi vào lá bài một gậy thì đối với chúng ta nên khuyên họ như thế nào? Đó là hãy nắm lấy những cái cơ hội, những cái nguồn cảm hứng đó, những cái thôi thúc đó để mình có thể là bước vào một hành trình mới, bước vào một cái chặng đường mới. Tại vì con số 1 luôn luôn là cái khởi đầu mới nhất của cái công việc. Và tiếp tục đến với lá tiếp theo, đó chúng ta là lá hai gậy. Hai gậy thì bạn có thể nhìn thấy với ý nghĩa của lá bài, hình ảnh nó là gì? Một người đang đứng trên một tòa thành và nhìn với cái mong muốn nhìn ra phía xa. Đó, trên tay cầm một cái quả cầu. Mô típ chung, cái hình ảnh chung của các lá bài thường sẽ là một người đàn ông rất tham vọng hoặc một người nào đó rất mong muốn cháy bỏng làm một điều gì đó. Bản chất của lá bài này nó thiên về vấn đề là một cái tầm nhìn xa, một cái kế hoạch, một cái mong muốn ở xa vời, mong muốn để có thể tiến tới phát triển. Đó, ý nghĩa của nó thường là một người đàn ông được đứng trước ngưỡng cửa của một cái sự thay đổi hoặc là một cái mong muốn cân nhắc gì đó để tiến ra, mở rộng ra khỏi thế giới. Và lời khuyên thì thường khi vào lá bài này nó sẽ thiên về vấn đề là bạn hãy đừng chỉ dừng lại hay chỉ dừng lại ở ý tưởng, mà hãy bắt đầu cái cuộc hành trình, lộ trình cụ thể với tầm nhìn của bạn để phát triển tiến lên. Đó là ý nghĩa của lá bài hai gậy. Tiếp tục sau lá bài hai gậy chúng ta sẽ đến với lá bài ba gậy. Lá bài ba gậy với hình ảnh của nó là gì? Hình ảnh là một người thường sẽ đứng ở trên một cái mỏm đá hoặc đứng ở một nơi nào đó nhìn về phía xa xăm. Ở trước mặt thường có một chút cái cản trở, nhưng họ vẫn mong muốn để có thể tiến xa, tiến bước thêm nữa trong cuộc hành trình. Đó là lý do vì sao mà các bộ gậy thường có cái mong muốn tiến xa, tiến lên, hay gọi ngọn lửa luôn luôn phừng phát triển đi lên. Và hình ảnh lá bài ba gậy nó bản chất nó sự mở rộng, kiên nhẫn, đang chờ đợi một cái cơ hội, một cái gì đó được đưa đến. Có thể trong công việc hoặc chuyện tình cảm nó giống như kiểu bạn đang đợi một cái quyết định nào được đưa ra. Đó, và bạn cũng đang rất là ngóng trông cái điều đó trong chuyện tình cảm cũng thế. Và ý nghĩa của lá bài này nó là nói rằng những cái nỗ lực ban đầu của bạn đã được gửi đi, đã được đưa đến, và bạn đang chờ quan sát và chờ kết quả. Hay như rằng bản thân là bạn vẫn đang cố gắng hiện thực hóa nó, nhưng nó chưa hẳn là đến ngay lập tức được, và mình sẽ cần phải có thời gian quan sát và mở rộng tầm nhìn của mình ra xa hơn nữa trong cái lộ trình của mình đi. Đó là ý nghĩa của lá bài ba gậy. Với lời khuyên của lá bài ba gậy, nếu mà đi vào trong trước các trường hợp ấy, thì thường lời khuyên sẽ là kiên định thực hiện mục tiêu của mình. Bạn nhìn thấy hình ảnh không? Một người luôn luôn kiên định nhìn về phía xa, nhìn về tất cả mọi thứ và chuẩn bị sẵn sàng đón nhận những cái cơ hội lớn hơn đến với mình. Thì đó là ý nghĩa ngắn gọn của lá bài ba gậy. Tiếp tục lá bài bốn gậy. Lá bốn gậy ở trong hình ảnh này bạn có thể nhìn thấy nó là gì? Nó là một cái
buổi tiệc ăn mừng thường thì mô típ rất nhiều bộ bài nhá, tại vì chung thôi đến 70-80%, tức là có cái nhiều bộ bài sẽ mô típ, tức là những cái gọi là cái tình huống chung của lá bài này thường sẽ là ăn mừng, vui mừng trong một cái chặng đường nào đó đang vừa diễn ra. Bạn có thể bản chất của nó là sự mừng vui đó, bởi những bạn có thể nhìn hình ảnh đấy là một người, hai người đang rất vui vẻ chào mừng những cái mới. Đây là một cái vòng để đón những cái sự chiến thắng. Đằng xa xa có những cái lâu đài, nó sự ổn định và chắc chắn của con số 4, ổn định chắc chắn của con số 4. Mình sẽ có những cái bài nói chuyện sâu hơn về ý nghĩa các con số ở những cái chặng đường tiếp theo, nếu mà mọi người cảm thấy là thú vị cũng như rằng muốn tìm hiểu sâu. Thế nên mọi người hãy comment những cái điều mà bạn người đang muốn tìm hiểu ở phía dưới, hoặc là muốn trao đổi với mình thì hãy comment phía dưới để mình cùng thảo luận với mọi người nhé. Với cái lá bài 4 gậy này, nó nói điều gì? Nó nói rằng ý nghĩa của lá bài là bạn đã đạt được một phần nào đó, một cột mốc quan trọng nào đó, có những cái sự an toàn, hòa hợp trong gia đình hoặc cộng đồng của cuộc sống của bản thân bạn, hay như rằng trong lá bài, trong công việc của khách hàng của bản thân bạn. Đó, sự ổn định bạn có thể nhìn thấy một chút nào đó. Ở đây nó có thể là gì? Ví dụ như bạn về đến nhà thì có một gia đình êm ấm các kiểu mọi thứ, và đang nơi bạn có thể là vui mừng những cái thành tựu mà bạn vừa đạt được, thì nó chính là 4 gậy. Một cái không gian chung, có thể nhỏ thôi, cũng không phải là quá lớn, nhưng ít nhất là có sự ăn mừng, ổn định và vui mừng ở đây trong lá bài 4 gậy. Và trong cái lá bài 4 gậy này thì lời khuyên cho mọi người, hay lời khuyên mà đối với khách hàng khi bắt vào lá bài 4 gậy này, thì thường sẽ là hãy tận hưởng, ăn mừng những cái thành quả của mình. Bạn xứng đáng được nhận những cái thành quả đấy. Đấy là những cái lời khuyên mà đôi khi mình sẽ dành cho khách hàng của bản thân mình khi bốc vào lá bài này, nếu mà trong trường hợp lá bài 4 gậy được lên trong trường hợp độc lập nhé. Còn khi các lá bài nó sẽ có những ý nghĩa được kết hợp với nhau thì cái này mình sẽ nói chuyện sau. Tiếp tục đến lá bài 5 gậy. Lá bài 5 gậy bạn có thể nhìn thấy hình ảnh, nó là hình ảnh của 5 người đang kiểu đấu tranh, đang kiểu giành giật hoặc là thể hiện bản thân của bản thân mình để có thể là đạt được kết quả. Lá bài 5 gậy, cái bản chất của nó có thể là sự cạnh tranh, sự thử thách. Cái sự cạnh tranh và thử thách này nó khác với các cái lá bài 5 kiếm, 5 cốc và 5 tiền ở chỗ rằng cạnh tranh của gậy nó sẽ rất thẳng thắn, giống như ngọn lửa ấy, nó phừng phừng lên ấy. Thì đây là nơi mà lúc mà bạn sẽ cần phải kiểu khẳng định bản thân, bộc lộ hết cái năng lực của bản thân mình. Đó, ý nghĩa của lá bài 5 gậy thì nó sẽ thiên về có một số cái sự cạnh tranh nhưng khá là lành mạnh, không hẳn là dùng nhiều tiểu xảo ở trong cái lá bài này. Có những cái sự mâu thuẫn giữa công việc, giữa ý tưởng, giữa xung quanh, có sự mâu thuẫn ở trong, có thể là trong chuyện tình cảm, có những cái mâu thuẫn đấy, nhưng ít nhất là cái này nó sẽ khá là kiểu lành mạnh, theo hướng là bốt chát thẳng mặt luôn, theo hướng là có gì nói đấy và thẳng thắn. Chỉ có điều rằng là cái sự cọ sát, những cái sự gọi là cạnh tranh này có thể là nó sẽ hơi gọi là có tính sát thương nếu mà mình khá là nhạy cảm. Trong lá bài 5 gậy này nói như vậy, đôi khi có những cái rào cản làm sao nhãng mục tiêu của bản thân mình thì mình sẽ phải tập trung. Đối với những khách hàng khi bạn đọc bài hoặc là xem bài cho khách, thì một lời khuyên đối với khách hàng của mình khi bắt đầu vào cái lá bài 5 gậy này, thì đây là cái thời gian mà khách cần phải trao đổi thêm kỹ năng, bộc lộ hết cái khả năng của mình để khẳng định vị trí của bản thân mình. Tại sao lại nói như vậy? Tại vì sau 5 gậy sau 5 gậy là 6 gậy, tức là bạn sẽ có thể giành được cái mục tiêu của mong muốn của mình nếu mà mình bộc lộ hết cái khả năng của bản thân mình. Đấy. Và đừng coi đây là sự thất bại nếu có những cái sự thất bại, vì thời gian này chỉ là thời gian đang khẳng định bản thân trong đấy. Nó giống như kiểu ví dụ như 5 gậy thường sẽ rơi vào những cái trường hợp ví dụ trong công việc, họ đang chuẩn bị giành cái vị trí trưởng phòng và có 2 đến 3 người cùng bộc lộ khả năng trong cái công việc đấy, và ít nhất cái cuộc chiến 5 gậy nó sẽ là khá là kiểu thẳng thắn và đúng năng lực nhiều hơn. Đấy, thì đấy là lá bài 5 gậy. Tiếp đến chúng ta sẽ đến lá bài 6 gậy. Lá bài 6 gậy nó là lá bài liên quan đến, bạn có thể nhìn thấy những cái từ khóa, những cái ý nghĩa nó sẽ thiên về vấn đề sự chiến thắng và sự công nhận, thiên về những cái niềm vui hân hoan của lá bài này. Ý nghĩa của nó là sự thành công, nó là sự công nhận
những sự tán dương, có những cái có sự gọi là tán dương, vượt qua được thử thách, có những cái thành công ở cho những cái công việc của bản thân mình. Đó, thường trong công việc có thể là những cái nhận được cái sự thăng tiến này, hoặc là có những cái sự công nhận gì đó ở 6 lá bài sau gậy. Và lời khuyên của trong lá bài 6 gậy đó là hãy tận hưởng những vinh quang đang có, nhưng hãy cứ khiêm tốn, đừng có quá gọi là đừng có quá mang tính chất là tự cao nhiều. Đó thì nó sẽ tốt hơn trong cái lá bài 6 gậy này. Sự tự tin là tốt, nhưng đừng biến nó thành sự kiêu ngạo. Đó là cái câu khẩu hiệu của 6 gậy. Tại vì đằng sau của lá 6 gậy bạn có thể nhìn thấy còn có những cái chặng đường tiếp theo, những khó khăn hơn nữa. Tại vì bắt đầu từ số 6 này có những cái sự trách nhiệm nó sẽ cao hơn, và đó là những cái thử thách tiếp theo của hành trình. Con số 6 là 6 gậy. Và tiếp đến là lá bài 7 gậy. Lá bài 7 gậy, bạn có thể nhìn thấy hình ảnh là một người đang gồng mình lên để kiểm soát 6 cây gậy chưa rõ mặt này, và đang cố gắng để kiểm soát, làm chủ những tình huống. Lá bài 7 gậy nó có những cái ý nghĩa bản chất của nó, sự là phòng thủ kiên định, đang kiểu đấu tranh để bảo vệ những cái thành quả mà mình đã giành được ở con số 6 gậy. Và 7 gậy đang cố gắng kiên định bảo vệ lập trình. Ý nghĩa của lá bài 7 gậy thiên về vấn đề bảo vệ những thành quả của mình đã có, bảo vệ lập trường, bảo vệ những cái kế hoạch của bản thân mình đã được đưa ra, những hành động của bản thân mình được đưa ra bởi những sự tấn công xung quanh, hoặc là những cái gọi là sự đè vào bên trong tay. Có thể công việc nó sẽ có những cái áp lực mệt mỏi trong công việc. Trong chuyện tình cảm có thể là có những cái áp lực nó được đè xuống, nhưng 7 gậy nó sẽ thiên về vấn đề là bạn đang cố gắng phòng thủ những cái quan điểm của bản thân mình. Đối với những khách hàng khi rơi vào 7 gậy, lời khuyên luôn luôn là có thể bạn hãy vững tin vào quan điểm của mình. Sự kiên trì sẽ giúp bạn vượt qua áp lực của thời điểm hiện tại. Đó là hình ảnh 7 gậy. Tiếp theo chúng ta sẽ đi vào các bản chất tiếp theo của lá bài tiếp theo của lá bài 8 gậy. Chúng ta sẽ nêu những ý nghĩa cơ bản nhất và ngắn gọn nhất để bạn có thể thuộc. Và bạn hãy nghe lại cái bài giảng này nhiều lần để có thể hiểu rõ hơn các ý nghĩa lá bài. Đó. Và mình sẽ làm thêm các chuỗi clip tiếp theo về các lá bài để mình có thể là tiếp cận nó. Đối với 8 gậy, bạn có thể nhìn thấy hình ảnh 8 cây gậy đang phi song song và liên tục đều đều. Bản chất của lá bài này nó sẽ nói về những cái tốc độ, sự dịch chuyển rất là nhanh, liên tục. Mọi thứ đang diễn ra rất là nhanh, mạnh. Đó, ý nghĩa của nó là có những cái thông tin dồn dập, có những cái sự kiện dồn dập, những cái sự nó lên liên tục. Nó được đi đến và chưa hẳn là có hồi kết. Nó giống như trong công việc hoặc là việc học tập, bạn đang chuẩn bị tiến trình làm luận văn, tiến sĩ hoặc thạc sĩ gì đó, thì bạn đã có lộ trình riêng của bản thân trong cái lộ trình đấy, và bạn phải cần bám theo những cái lộ trình đấy để đạt được kết quả. Ít nhất có thể vẫn đạt được kết quả nếu bạn làm kịp tốc độ. Tại vì ở lá bài 8 gậy bạn có thể nhìn 8 cây gậy đang phi rất là nhanh, liên tục, đang ở trên, gọi là cái ở trên xa ấy, thì đấy là lá bài cán gậy. Ý nghĩa của nó luôn luôn là mọi thứ đang diễn ra rất là nhanh, thông tin dồn dập hoặc sự kiện đang đến một cách rất là mau lẹ. Và lời khuyên đối với khách hàng hoặc là mọi người đang gặp vào trình trạng cho lá bài 8 gậy luôn luôn là hãy thích nghi nhanh chóng và đừng chần chừ. Thời điểm này nó đang đòi hỏi sự linh hoạt và phản ứng tức thời với lá bài 8 gậy. Rồi tiếp tục ý nghĩa của lá bài 9 gậy. Mình sẽ đi sâu vào cái ý nghĩa này trong 9 gậy để bạn có thể hiểu rõ hơn. Con số 9 gậy bản chất bạn có thể nhìn thấy hình ảnh là một người đang rất kiên cường, cảnh giác, bảo vệ những cái thành quả mình đã có được từ con số 1 đến con số 8. Ý nghĩa của nó là bạn đang trải qua những cái nhiều khó khăn và đang trong trạng thái phòng thủ ở một giai đoạn nào đó cuối cùng và khá là mệt mỏi. Bạn có thể nhìn thấy hơi bị thương này, đang cố gắng cố thủ này, và một mình cố thủ. Sự mệt mỏi nhưng không bỏ cuộc, đó là ý nghĩa của lá bài 9 gậy. Và lời khuyên của lá bài 9 gậy khi rơi vào tình trạng này đó là gì? Đừng buông xuôi ngay lúc này. Tại vì nó cũng đang đến gần đích rồi mà. Hãy cố gắng giữ vững tinh thần thêm một chút nữa để chúng ta sẽ đến với con số 10 gậy của ý nghĩa của lá bài này tiếp theo. Cuộc hành trình tiếp tục đến với con số 10 gậy. Bạn có thể nhìn thấy con số 10 gậy là một người đang ôm trọn 10 cây gậy, rất mệt mỏi, nặng nhọc, trách nhiệm. Bản chất lá bài này nó đang nói về vấn đề là người ta đang gánh một cái trách nhiệm, gánh nặng nào đó khá là mệt trong cái cuộc hành trình. Nó giống như kiểu trưởng phòng, phó phòng hoặc là một người nào đó ở có chức vụ đang cố gắng bao thầu cả một cái lộ trình gì đó. Nó rất mạnh, mệt và có quá tải. Ý nghĩa nó luôn luôn là sự quá tải,
ôm đồm quá nhiều vào việc và đang đè nặng lên trên vai của người này, đang đè nặng, và người này đang khá là kiệt sức trong công việc và chuyện tình cảm. Nó khá là mệt và nhiều trọng trách. Với lời khuyên trong lá bài này thường sẽ là học cách chia sẻ bớt một chút gánh nặng đi. Bạn đang gần đến cuối cuộc hành hình rồi. Cố gắng làm một mình, nhưng cũng đừng để làm mình bị kiệt sức. Bạn cần ưu tiên những gì thực sự quan trọng và giao một phần nào đó trọng trách cho những cái người khác, cũng như là trọng trách này để mình có thể là nhẹ bớt cái nỗi lo ở trong lá bài 10 gậy. Tiếp tục, sau khi đã các tình huống của lá bài từ 1 đến 10 được hiện lên thì chúng ta sẽ đến với những cái lá bài hoàng gia, tượng trưng cho những con người, tượng trưng cho những tính cách con người và các tình huống đang trong cuộc sống. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với lá bài người hầu gậy. Lá bài người hầu gậy này, bạn có thể nhìn thấy hình ảnh. Nó là một con người hầu thường nhá. Mình luôn luôn nhắc lại con người hầu là con như thế nào. Là một người mới, trẻ tuổi, đó, nhiều nhiệt huyết, nhiều đam mê. Đó, thì lá bài người hầu gậy này bản chất của nó luôn luôn thể hiện những cái sự nhiệt huyết để khám phá, để có thể làm chủ một cái gì đó mới. Nó có thể, ý nghĩa của nó là một tin tức thú vị đang được đến, một khởi đầu của cuộc phiêu lưu hoặc một thông điệp sáng tạo gì đó đang đến với hiện tại. Và lời khuyên nếu vào lá bài người hầu gậy này, nó sẽ thiên về vấn đề là hãy cứ khao khát học hỏi. Đây là lúc bạn thử những điều mới mẻ và bạn yêu thích. Chỉ có điều rằng bạn lưu ý một chút với cái kinh nghiệm của bạn, hoặc là cái kinh nghiệm của con người hầu này nó chưa thực sự cao, thì bạn nên từ từ từng bước một theo hướng là học, coi mình là khám phá là chính, tránh việc đặt mục tiêu cao để rồi thất vọng. Đấy là con người hầu gậy. Tiếp tục chúng ta sẽ đến khám phá với con kỵ sĩ. Với con kỵ sĩ gậy, bạn cần phải học hai ý nghĩa, đó là con kỵ sĩ là con như thế nào và con nguyên tố gậy là nguyên tố như thế nào. Kỵ sĩ là con đã có nhiều kinh nghiệm hơn với con người hầu gậy, và nó đã có từng trải hơn. Kỵ sĩ có những cái bộ giáp, bạn có thể nhìn thấy bộ giáp. Con người này có thể sẵn sàng để đấu tranh, để giành được những cái kinh nghiệm của bản thân mình, đấy là làm chủ được kinh nghiệm. Con kỵ sĩ bản chất của nó là hành động, sự quyết liệt, liên tục hành động. Ý nghĩa của nó có thể là một cái đam mê cháy bỏng đang được sẵn sàng thực hiện một cách nhanh chóng, lập tức. Đó, và có một chút gì đó hơi bốc đồng một tí nếu bản thân bạn không để ý. Với lời khuyên của lá bài kỵ sĩ gậy đó là hành động. Hãy dựa trên đam mê, nhưng cẩn thận, tránh cái sự bất đồng, và hãy có tầm nhìn xa hơn trong vấn đề lá bài liên quan đến kỵ sĩ gậy. Tiếp tục chúng ta đến con con nữ hoàng gậy. Nữ hoàng gậy thiên về vấn đề, lá bài là một con liên quan đến bản chất là một người phụ nữ đang ngồi trên cái ngai vàng của họ. Và nữ hoàng gậy, nữ hoàng lửa, nó luôn luôn là có những cái mong muốn, mục tiêu rất là cháy bỏng. Đây là một bậc cao của nguyên tố gậy, nguyên tố lửa. Đó, nữ hoàng lửa luôn luôn có sự tự tin và cuốn hút trong bản thân mình. Với ý nghĩa của lá bài này, nó sẽ liên về vấn đề sáng tạo, độc lập, năng lượng thu hút, khả năng truyền cảm hứng cho người khác khá là mạnh. Đó, với lời khuyên đó là hãy tỏa sáng và tự tin thể hiện cá tính của bản thân. Bạn có sức hút và dẫn dắt, truyền lửa cho những người xung quanh một cách từng bước một. Trong đấy là nữ hoàng gậy. Tiếp theo chúng ta đến với vua gậy. Vua gậy là một nhà vua có tầm nhìn xa, trông rộng, có sự nhiệt thành của cá nhân. Đấy. Với ý nghĩa của lá bài, nó là khả năng lãnh đạo tuyệt vời, quần hùng, gọi là hô ứng rất là mạnh, với tư duy chiến lược kết hợp với niềm tin, đam mê cháy bỏng của những cái công việc này, thì vị vua gậy này sẽ thiên về vấn đề là mạnh mẽ, cương trực và phát triển. Với lá bài, khi rơi vào lá bài liên quan đến vua gậy này, hãy dẫn dắt bằng tầm nhìn với sự chính trực của bản thân mình. Bạn sẽ đủ bản lĩnh để kiểm soát hoàn cảnh và định hướng cho người khác. Và sau đây đấy là vừa với hết 14 lá bài liên quan bộ gậy. Và mọi người hãy comment phía dưới, cũng như rằng đặt câu hỏi thêm về bộ gậy ở phía dưới để mình có thể giải đáp cho mọi người nhé. Cảm ơn mọi người đến với chương trình học tarot cùng Donoto ngày hôm nay.